tôi sư đoàn nửa bên. Từ liên khu năm nhớ sao năm nào tập kết. Vòng vang lời bác chúc con thân xuống ra đi vượt qua nhiều khói gian nguy trên trường chỉ thiêng Huế. Quyết đánh quyết thắng đến cùng nêu bao ý chí anh hùng truyền thống sư đoàn rơi trói sang niềm tin. Nửa bình ơi sư đoàn anh hùng biết bao niềm tự hào truyền thống vinh quang quân kỳ vươn bay trong gió đầy sưng trên vai ba la anh lính sư 324 ngày đêm quên mình vì nhân dân dù cho bao tố nắng gió bước chân hành quân thêm nhanh phong lá mười trang hăng say trên thao trường. Nửa binh xứng danh bộ đội phù hộ toàn quân đi lên chính quy lên hiện đại hóa vòng vang lời bác chúc con về khắp muôn nơi luyện quân ngày mỗi tinh nhanh tư thế sẵn sàng chiến đấu ý chí sắt đá kiên cường gian lao nguy khó xem thường 12 chữ vàng đẹp ý đảng lòng dân. Nửa binh ơi sức khoảng đất lao bước chân bao ngày cao sơn có gì đẹp hơn thế? Có giúp dân xây quê hương, sông tối sông làm yêu thương, cuộc sống đẹp giàu đời no. Dân ta là những chiến sĩ, ấy sư đoàn 324 để quyết lập công, xứng danh sư đoàn anh hùng.